chụt hết pin đúng lúc combat căng, nỗi ám ảnh của game thủ FPS. Nhưng nếu có đốc sạc thì câu chuyện khác hẳn. FreeWorld A7 đi kèm đốc sạc RGB, đặt phát là sạc, không dây dợ lằng nhằng, góc setup vừa gọn vừa đẹp. Sử dụng pin lithium nên không lo chai hay rò rỉ như pin rời, yên tâm cắm ranh dài ngày. Trang bị sensor PIC-H3311, DPI lên tới 24.000, Boeing rate 1000 Hz, am ổn định, tracking mượt, từng pha flick trong Valorant hay Sprite trong CS2 không bị lệch, 31 kết nối đa năng, 2.4G để try hết game, độ trễ thấp, Bluetooth khi dùng laptop học tập, làm việc, có dây cho những pha combat căng cần phản hồi tức thì. Trọng lượng chỉ khoảng 59g, nhẹ nhàng, spam kỹ năng liên tục cũng không mỏi cổ tay. FreeWorld A7, một cú click gọn, một pha combat mượt, không chỉ giữ mạng trong game mà còn giữ deadline ngoài đời.